bật lại lấy ra ba lắc rồi ba lắc mét không cắt được ba bốn hai ba lắc hẳn này ôi lạnh lắm.
Xem ở trong kia thấy hôm qua ai bảo mượn nhưng chả biết đã trả chưa. Phải này. Ông mua giá thấp nhỉ? Bây giờ má này mốt bảo như thế thì gọi là 1/6 đi công phơi, công bóc thì cộng vào điện chi phí cho một khối. xác định là lỗ khoảng 30 mà được cái gì tầm đấy là không hơn. Em không sợ đâu.
mang nó giả nhẹ xuống Làm cái gì? Hai phân gì ấy. ta đi làm đâu để làm bắt đầu theo qua cái thằng kia nó muộn Sức của nó. Đó, mua làm nồi này không ăn thua rồi thì máy nó quay đi để quay một chút có thể cho máy luôn. bạn cái nó xoay này đập đập vào Căn bản là phải là cái ốc hãng nào cũng tương đối không cần phải bây giờ là quả lúa cũ của mình thay vào mà mình lên lốp thôi giờ chỉ gốc phanh à, đi nước à không nhau thì nhau móc mép chả phải mất đồng nào cho chú nó. Cái đây không phải Đây phép về ngày giờ chưa luôn.
giật nó không ấy được. một phía là lấy cái đầu đây thôi. Đây thì tới. Ghê không? Lắp luôn. Mày làm dâu thì mày không làm thì ai làm? Mày nói Mưa kia tay em động gì mà. thôi im. Nhau không ngồi được. Thế bây giờ tao mua về đi cẩu thuê thì không nói. Bây giờ mày cẩu một cẩu gạch của mày chẳng lẽ tao
Mèo 6 con liền. Đồ này, mẹ con này nằm tít trên chậu này. Cái vãi ấy. Nhìn con này mẹ thiên nhẫn đặt lên. Lấy dầu cho sạch phóng luôn. Hàng Nhật, những cuộc về Việt Nam thì không tay nghề. Riêng một để ăn trên cao toàn khi nó cũng hay. Chết. Thực hành thì cũng sợ mỗi lý thuyết mình học thôi. Học. Những cái loại lái già mình đi ra đi xa hình được 1-2 tiếng là mình mới ngay đi đường mới ra. Nhưng mà đi ở trong xa hình nó giống đi ngoài. Nó chỉ bắt phương số 1 thôi. Sang bên kia.
chưa? Đến luôn được không? Đi ăn ít rồi đó. Ai cười kèm em ốc một cây. Rất là